Xin chào các bạn đã đến với kênh xe tải 365. Kobe Steel, Ltd, hoạt động trên thế giới với nhãn hiệu Kobelco, là một hãng sản xuất thép lớn của Nhật, có trụ sở ở Chu, Kobe. Kobe Steel cũng nắm cổ phần tại hãng công nghệ Osaka Titanium. Công ty này cung cấp gần phân nửa lượng thép dây dùng cho lò xo van động cơ ô tô trên thị trường toàn cầu. Kobelco đã quá thành công với các sản phẩm xe cẩu chất lượng tại thị trường nội địa cũng như trên toàn thế giới. Đặc biệt, các dòng xe cẩu bánh lốp là thế mạnh của hãng với thiết kế xe hiện đại, động cơ hoạt động mạnh mẽ, hiệu suất làm việc cao. Trước mắt các bạn là hình ảnh về sản phẩm xe cẩu bánh lốp Kobelco GK250. Với những đặc điểm kỹ thuật như sau. Cẩu bánh lốp Kobelco GK250 có trọng tải cẩu là 25 tấn. Được thiết kế để việc nâng hạ và di chuyển hàng hóa dễ dàng và hiệu quả tại các không gian làm việc như cầu cảng, bến bãi, kho chứa. Hệ thống cần cẩu gồm cần chính và cần phụ có độ dài lớn, chắc chắn, linh hoạt và hoạt động trơn tru. Động cơ xe sử dụng nhiên liệu dầu diesel, tiết kiệm nhiên liệu mà đem lại hiệu suất hoạt động cao nhất. Thiết kế bánh lốp bền và chắc, giúp xe chinh phục mọi dạng địa hình, đa dạng hóa mục đích cho người sử dụng. Với những đặc điểm trên Kobelco, GK250 chắc chắn sẽ làm hài lòng khách hàng với những yêu cầu cao nhất. Sau đây xin mời các bạn cùng xem tiếp về chiếc xe cẩu vận hành.
Nếu quý khách hàng có nhu cầu về sản phẩm, xin liên hệ số điện thoại bên dưới mô tả của video. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video trên kênh xe tải 365. Hãy bấm đăng ký kênh và chia sẻ video.